Tinh Tinh, Tinh Tinh, Tinh Tinh, cô chờ một chút đã. Đừng đi như vậy mà. Hãy bình tĩnh lại đi có được không Tinh Tinh? Họ đến đây đón em chưa? Đến đón em chưa? Cô đừng nóng ruột nữa. Bình tĩnh lại đi Tinh Tinh. Phạm Dương, Phạm Dương à, đi em đến bệnh viện đi, nhanh lên đi. Em đừng nóng ruột, bình tĩnh lại đi. Anh đến đây để đón em mà. Tinh Tinh, tại sao không nói cho em biết? Chị có lỗi với em. Chị có lỗi với em. Tại sao đợi đến anh ấy sắp chết chị mới nói cho em biết chứ? Tại sao vậy? Tinh Tinh à, em bình tĩnh lại đi. Nghe chị nói đã, bình tĩnh lại đi. Không đâu, em phải gặp Dân Tường. Dân Tường, bình tĩnh lại đi. Không, em muốn gặp Dân Tường. Dân Tường đã cấp cứu mà. Bình tĩnh lại đi. Em không muốn bình tĩnh. Em bình tĩnh lại đi. Tinh Tinh, Dân Tường đã cấp cứu. Em hận chị lắm. Tinh Tinh, bác sĩ ra rồi. Dân Tường đã tỉnh lại rồi. Tinh thần cũng rất tỉnh táo. Đó chỉ là lý do điều lượng của thuốc men thôi. Tạm thời không nói chuyện được. Dân Tường, tại sao anh không nói cho em biết? Tại sao anh không để em cùng đối mặt với nó đi? Chẳng phải anh đã nói anh sẽ luôn ở bên cạnh em để em được hạnh phúc sao? Dân Tường, Dân Tường, em không muốn. Em không muốn để anh xin lỗi đâu. Anh đừng bỏ em. Em không muốn sống một mình đâu. Anh đã hứa với em rồi mà. Anh sẽ ở bên cạnh em suốt đời. Anh nói gì đi. Anh nói gì đi. Tinh Tinh à, bây giờ Dân Tường không nói chuyện được đâu. Em bình tĩnh lại đi. Tại sao ông trời không công bằng như vậy chứ? Em đã không nhìn thấy rồi. Tại sao anh còn không nói chuyện được?
Dân Từ muốn nói chuyện rồi. Dân Từ, anh muốn nói gì với em? Tinh Tinh à, anh mãi mãi sẽ không rời xa em. Anh sẽ ở bên em mãi mãi. Dân Từ, Dân Từ, Dân Từ, Dân Từ. Bác sĩ. Dân Từ, Dân Từ, bác sĩ. Dân Từ ơi, anh đừng có chết. Dân Từ, anh tỉnh lại đi. Anh nói chuyện với em đi.心听我温柔又不掩饰的心。